Chào mừng các bạn đã đến với kênh Lê Lết Đất Mỹ. Trong video hôm nay, cả nhà hãy cùng Cao đến với thành phố đông dân nhất nước Mỹ và cũng là một trong những điểm đến du lịch nổi tiếng nhất thế giới. Đó chính là New York. Surprise! Hello mọi người, trong video lần trước chúng ta đã cùng nhau đi qua 5 điểm du lịch nổi bật ở New York rồi. Nếu ai chưa xem thì nhớ check description của video này để xem lại nhé. Hôm nay mọi người lại tiếp tục cùng Cao lết qua 5 điểm còn lại nha. Nhưng trước hết để Cao điểm lại 5 địa điểm đầu tiên nào. Number 1, Times Square. Number 2, The Vessel. Number 3, Statue of Liberty. Number 4, World Trade Center. Number 5, Rockefeller Center. Number 6, New York Public Library. The New York Public Library là một hệ thống thư viện công cộng ở thành phố New York với gần 53 triệu hạng mục và 92 địa điểm. Thư viện công cộng New York là thư viện công cộng lớn thứ 2 ở Mỹ sau Thư viện Quốc hội và lớn thứ 3 trên thế giới sau Thư viện Quốc hội và Thư viện Anh. Đây là một tập đoàn phi lợi nhuận tư nhân, phi chính phủ, được quản lý độc lập, hoạt động bằng cả nguồn tài chính tư nhân và công cộng. Kiến trúc của thư viện cực kỳ đẹp, vì thế mình cứ kéo vào xem rồi chụp hình là chính nhé. Để quay phim. 7, Empire State. Đẹp quá. Tòa nhà Empire State là một tòa nhà chọc trời cao 102 tầng ở Midtown Manhattan, New York. Nó được xây dựng từ năm 1930 đến năm 1931. Tên của nó có nguồn gốc từ Empire State, biệt danh của bang New York. Tòa nhà có chiều cao mái là 380m và cao tổng cộng 1.454 feet, khoảng 443,2m, bao gồm cả anten của nó. Tòa nhà Empire State là tòa nhà cao nhất thế giới cho đến khi xây dựng Trung tâm Thương mại Thế giới vào năm 1970. Sau sự sụp đổ của trung tâm thương mại trong vụ tấn công năm 2001, Empire State lại là tòa nhà chọc trời cao nhất của thành phố cho đến năm 2012. Tính đến năm 2020, tòa nhà là tòa nhà cao thứ 7 ở thành phố New York, cao thứ 9 ở Mỹ, thứ 48 thế giới và là công trình kiến trúc tự do cao thứ 5 ở châu Mỹ.
Number 8, American Museum of Natural History. Nhìn đi như thiệt á ha. Nhìn đi như thiệt á. Bảo tàng lịch sử tự nhiên Hoa Kỳ nằm ở Upper West Side của Manhattan. Nằm trong công viên Theodore Roosevelt đối diện với Central Park. Khu phức hợp bảo tàng bao gồm 26 tòa nhà liên thông với 45 phòng triển lãm cố định. Ngoài ra còn có một cung thiên văn và một thư viện. Các bộ sưu tập của bảo tàng chứa hơn 34 triệu mẫu vật, thực vật, động vật, hóa thạch, khoáng chất, đá, thiên thạch, hài cốt người và các hiện vật văn hóa của con người, cũng như các bộ sưu tập chuyên biệt về mô đông lạnh, dữ liệu hệ gen và vật lý thiên văn. Bảo tàng có 225 nhân viên khoa học toàn thời gian, tài trợ cho hơn 120 chuyến thám hiểm lĩnh vực đặc biệt mỗi năm và trung bình khoảng 5 triệu lượt tham quan hàng năm. Khi đến đây thì Cao ấn tượng nhất là bộ sưu tập xương khủng long khổng lồ của bảo tàng, và Cao nghĩ là đây cũng là nơi rất thích hợp cho những gia đình có trẻ nhỏ. Mọi người nhớ đừng bỏ qua nha. Ghê gớm luôn. Number 9, Brooklyn Bridge. Cầu Brooklyn là một cầu treo bắc qua East River giữa quận Manhattan and Brooklyn. Khai trương vào ngày 24 tháng 5 năm 1883, cầu Brooklyn là cây cầu cố định đầu tiên bắc qua East River. Nó cũng là cây cầu treo dài nhất thế giới vào thời điểm khai trương. Cầu ban đầu được gọi là cầu New York, cầu Brooklyn hay cầu East River, nhưng chính thức được đổi tên thành cầu Brooklyn vào năm 1915. Là một điểm thu hút khách du lịch lớn kể từ khi mở cửa, cầu Brooklyn đã trở thành biểu tượng của thành phố New York. Cười đi, quay phim. Như mọi người thấy là Cao đi lúc chiều sập tối nên nó rất là đông. Vì thế mọi người có thể đến đây vào lúc sáng sớm để dễ thở hơn và chụp được nhiều hình đẹp hơn nha. Number 10, Central Park. Central Park là một công viên đô thị ở thành phố New York, nằm giữa hai bên thượng Tây và thượng Đông của Manhattan. Với diện tích 843 mẫu Anh, khoảng 341 ha, đây là công viên lớn thứ 5 trong thành phố tính theo diện tích. Central Park là công viên đô thị được ghé thăm nhiều nhất ở Mỹ với ước tính 38 triệu du khách hàng năm và là địa điểm được quay phim nhiều nhất trên thế giới. Hãy ghé thăm Central Park để hít thở một ít không khí trong lành giữa thành phố hiện đại và tấp nập này nhé. Mẹ đang coi hòa nhạc.
Bỏ vô rồi bóc lại nắm nắm rồi cho con bỏ không bóc nắm về cho mẹ. So cute. Như vậy là chúng ta đã lết qua hết 10 địa điểm nổi bật mà bất kỳ ai cũng không nên bỏ qua khi đến với New York lộng lẫy sôi động này. Và nếu như mọi người chưa subscribe theo dõi kênh Lê Lết Đất Mỹ thì mọi người hãy ủng hộ Cao bằng cách nhấn nút subscribe và chuông để theo dõi thêm nhiều video mới hơn và vui hơn, hấp dẫn hơn, nhiều thông tin hơn nhé. Bye bye, hẹn gặp lại. You